Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Vậy là Trảm Thân mùa 2 rốt cuộc cũng đã comeback rồi đây. Trong tập này, Thẩm Thanh Trúc sẽ phải bất lực tận mắt chứng kiến người anh em Lý Giả hy sinh ngay trước mắt mình. Đứng trước đại nạn sạt lở ập xuống Tân Nam Sơn, cô bé Nha Nha cũng phải trải qua nỗi đau đớn tột cùng khi mất đi người thân thiết nhất. Bên cạnh đó, hành động lấy chiếc huy hiệu ra của Hồng Giáo Quan là có ý đồ gì? Liệu đây có phải là một quyết định sinh tử hay không? Không để các bạn phải chờ lâu nữa. Ngay sau đây, chúng ta hãy cùng đi vào phân tích chi tiết những hình ảnh đắt giá trong trailer tập 4 nhé. Mở đầu trailer, giọng nói ngây thơ đầy xót xa của cô bé Nha Nha cất lên. Bà nội từng nói với con rằng, vào ngày xưa, hình như là từ 1 năm trước thì phải, nơi này đã từng rất uy nghi và hoành tráng. Thần núi ơi, liệu ngài có thể giúp con thực hiện nguyện vọng này được không? Đầu tiên phải nói rằng, phân cảnh này thực chất là một sự sáng tạo mới hoàn toàn của bản hoạt hình so với nguyên tác. Thế nhưng phải thừa nhận là sự thay đổi này được làm cực kỳ tốt. Đây chính là bước đệm mở ra chủ đề chính của tập tiếp theo, biến cố Tân Nam Sơn. Đằng sau vẻ ngoài có vẻ ấm áp và bình yên của ngôi làng lại đang ẩn chứa những điểm báo kinh hoàng của một tai họa cận kề. Nhân vật tiếp theo xuất hiện chính là cô bé Nha Nha. Tuy cô bé không phải là một nhân vật quá tầm cỡ trong cốt truyện, nhưng chắc chắn đây là quân cờ đầu tiên mà nhà làm phim dùng để ngược người xem. Nha Nha vốn là một đứa trẻ ngoan ngoãn sống tại Tân Nam Sơn cùng với bà nội của mình. Tình cảm sâu đậm của hai bà cháu được khắc họa rất rõ nét qua từng khung hình. Không chỉ dừng lại ở đó, nếu tinh ý quan sát căn nhà nhỏ, bạn sẽ thấy ngoài đồ ăn thức dùng đơn sơ thì khắp nơi đều treo đầy giấy khen của Nha Nha. Có vẻ như cô bé là một học sinh vô cùng ưu tú. Trên tường còn treo một bức ảnh chụp chung ấm áp của hai bà cháu. Chính vì xây dựng một bầu không khí quá độ yên bình và tươi đẹp như vậy, nên khi thảm họa ập đến, nhát dao cứa vào lòng người xem chắc chắn sẽ đau đớn hơn trong nguyên tác rất nhiều. Bởi lẽ trong truyện chữ vốn không hề miêu tả chi tiết đến thế. Ở điểm này, mình đánh giá rất cao sự tinh tế của đội ngũ sản xuất phim. Ngay sau đó, biến cố Tân Nam Sơn chính thức bùng nổ, những dòng lũ bùn đất cuồn cuộn đổ xuống sau trận sạt lở dữ dội và ngôi nhà nhỏ của Nha Nha cũng không thể thoát khỏi kiếp nạn. Cảnh tượng hoang tàn này khi đặt cạnh sự yên bình ở đầu video đã tạo ra một sự tương phản cực kỳ mạnh mẽ, khiến người xem không khỏi xót xa. Tiếp theo, chúng ta hãy thấy sự xuất hiện của một kẻ tay cầm lưỡi liềm tử thần. Không còn nghi ngờ gì nữa, gã chính là hung thủ đã ra tay sát hại Lý Giả và cũng là kẻ đứng sau toàn bộ tai họa lần này. Tên giao hỏa này chính là ác nhân Nghệ Ngữ, gã cũng đã từng lộ diện ở phần cuối của tập trước. Sự xuất hiện của Nghệ Ngữ đã gián tiếp khẳng định trong nội bộ trại tập huấn chắc chắn có kẻ phản bội. Biến cố Tân Nam Sơn thực chất là một cơn ác mộng do một tay gã lên kế hoạch nhằm kiềm chế Viên Cương, từ đó tạo cơ hội cho đám tín đồ của mình bao vây và tiêu diệt Lâm Thất Dạ. Quay trở lại với phân cảnh của Lý Giả, lúc này cậu ấy đang loay hoay soi đèn pin trong đêm tối. Nguyên nhân là vì bố mẹ của Nha Nha lên núi gặp lở đất rồi mất liên lạc, thế nên nhóm của Thẩm Thanh Trúc mới cùng nhau lên núi tìm kiếm. Tuy nhiên, hành động nghĩa hiệp này lại vô tình khiến họ rơi vào bẫy của kẻ thù, tạo cơ hội cho đám tín đồ của Nghệ Ngữ thực hiện âm mưu tàn sát từng người một. Nơi ánh đèn pin chiếu vào, một bóng lưng lạnh lẽo bất ngờ xuất hiện, kết hợp với cảnh quay ngay sau đó, kẻ đứng trong bóng tối không ai khác ngoài tên sát nhân cầm liềm. Dù Thẩm Thanh Trúc đã nghe thấy tiếng kêu cứu của Lý Giả và vội vã lao đến, thế nhưng tất cả đã quá muộn. Lúc này, người anh em của cậu đã bị chém làm đôi và ngã xuống trong vũng tinh huyết đỏ rực. Như vậy, một tân binh đầy nhiệt huyết của khóa 039 đã chính thức hy sinh. Tiếp theo, nhìn vào trailer, có thể thấy Thẩm Thanh Trúc đã được bổ sung thêm khá nhiều đất diễn, đặc biệt là trận chiến nghẹt thở với các cao thủ xuyên cảnh khác. Trong nguyên tác, tác giả viết đoạn này khá sơ sài, hầu như chỉ tập trung miêu tả cảnh hắn đi báo thù cho Lý Giả mà thôi. Dù có thêm thời lượng lên hình, nhưng xem chừng Thanh Trúc cũng phải chịu chảy ra chóc vẩy và bị hành hạ rất dã man. Ngay sau đó, cục diện trận đấu càng trở nên hỗn loạn với sự xuất hiện của Viêm Mạch Địa Long, một dị thú sở hữu cảnh giới hai cảnh cực kỳ đáng sợ. Nó không chỉ di chuyển dưới lòng đất dễ dàng như đi trên đất bằng mà còn có thể khơi mào các trận thảm họa địa chất hủy diệt. Nhờ có kết giới tuyệt đối thổ vực, nó dễ dàng kéo toàn bộ đối thủ trên mặt đất xuống thế giới ngầm để chiến đấu. Chính vì vậy, trong các diễn biến tiếp theo, nhóm của Lâm Thất Dạ sẽ phải sinh tử chiến ở sâu dưới lòng đất. Lúc này, Lâm Thất Dạ xuất hiện với cơ thể đầy thương tích và mệt mỏi. Đây có lẽ là cảnh tượng sau khi hắn vừa một mình làm gỏi hai tín đồ xuyên cảnh. Chưa dừng lại ở đó, hắn còn phải liên tục chạy đôn chạy đáo để hỗ trợ cho cả Béo Béo và Thẩm Thanh Trúc. Trong trận chiến tàn khốc này, hầu như tất cả mọi người đều đã chạm tới giới hạn chịu đựng. Béo Béo chỉ có thể đóng vai trò support, Thẩm Thanh Trúc thì bị thương nặng đến mức thừa sống thiếu chết. Ngay cả giáo quan cũng không tránh khỏi việc phải hộp tiết canh. Các nhân vật khác vốn không được nhắc đến nhiều trong truyện thì lên phim chắc chắn cũng sẽ tơi tả không kém. Cuối cùng, chúng ta đến với phân cảnh Hồng giáo quan bị trọng thương. Vết thương này có lẽ là do gã tín đồ xuyên cảnh gây ra, nặng hơn rất nhiều so với những gì được mô tả trong nguyên tác. Còn về chiếc huy hiệu xuất hiện ở cuối trailer, những ai đã đọc truyện đều biết nó từng xuất hiện 2 lần. Lần thứ nhất là tại hang ổ của Địa Long, khi Viêm Mạch Địa Long xuất hiện dữ dội, Hồng giáo quan đã quyết định hy sinh bản thân, kích hoạt huy hiệu để câu giờ cho đám học trò chạy trốn. Tuy nhiên, ngay khi ông định liều mạng thì may mắn thay, Lâm Thất Dạ đã kịp thời ngăn cản, nhờ thừa hưởng sức mạnh thần uy từ nữ thần đêm tối Nick, Thất Gia đã cứu giáo quan một mạng từ cửa tử trở về. Còn lần thứ hai, chiếc huy hiệu này được kích hoạt thì lại bị Thẩm Thanh Trúc ra tay ngăn chặn. Do đó, phân cảnh trong trailer lần này khả năng cao chính là lần bị Lâm Thất Dạ cản lại.
Vì vậy, các bạn cứ yên tâm là Hồng giáo quan của chúng ta sẽ không hy sinh ở tập này đâu nhé. Như vậy, nếu Hồng giáo quan không hy sinh thì kết cục bi thảm ở cuối tập phim này dành cho tân binh Lý Giả là rất cao. Một điều mà chúng ta phải thừa nhận là lượng thông tin được truyền tải trong trailer tập 4 thực sự rất khổng lồ, thậm chí vượt qua rất nhiều chương trong truyện chữ. Có vẻ như nhịp điệu cốt truyện của Trảm Thần bản hoạt hình đang được đẩy đi với tốc độ cực kỳ nhanh, nhưng đổi lại, trải nghiệm thị giác và cảm xúc mà nó mang lại thì thực sự rất đáng tiền đúng không nào? Video đến đây là hết. Đừng quên like và theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để không bỏ lỡ những phân tích mới nhất của tập tiếp theo các bạn nhé. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.